tương tác giữa Vương Hạc Đệ và Bạch Lộc, liệu đó là mối quan hệ cặp đôi được dàn dựng hay là sự thể hiện cảm xúc chân thật? Những tương tác tinh tế giữa Vương Hạc Đệ và Bạch Lộc trong chương trình truyền hình thực tế Dear In đã gây ra những cuộc tranh luận sôi nổi, từ phản ứng phòng thủ, sự thay đổi biểu cảm tức thì, đến sự bộc lộ niềm tự hào trong ánh mắt và cả những lời khen ngợi quá mức. Tâm lý học biểu cảm vi mô cho thấy những tín hiệu phi ngôn ngữ này có thể che giấu những mối liên hệ đặc biệt vượt ra ngoài kịch bản. Phân tích khoa học nhắc nhở chúng ta rằng bí ẩn của những cảm xúc chân thật đòi hỏi sự giải thích cẩn thận trên 3 chiều, không gian, thời gian và bối cảnh. Những biểu cảm vi tế được hé lộ, tương tác giữa Vương Hạc Đệ và Bạch Lộc, liệu đó là mối quan hệ cặp đôi được dàn dựng hay là sự thể hiện cảm xúc chân thật? Trong chương trình truyền hình thực tế Dear In, mọi tương tác giữa Vương Hạc Đệ và Bạch Lộc dường như đều ẩn chứa những chi tiết tinh tế, mơ hồ. Khi Bạch Lộc gọi điện thoại giả danh khách hàng bí ẩn, chỉ sau vài giây Vương Hạc Đệ đã buột miệng nói, cậu là Bạch Lộc à? Phản ứng bản năng này, dựa trên tình bạn 5 năm của họ, để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng người xem. Và khi nhạc nền đám cưới bất ngờ vang lên, máy quay ghi lại khoảnh khắc ngơ ngác của Vương Hạc Đệ, ánh mắt anh vô thức hướng về Bạch Lộc rồi nhanh chóng chuyển đi, như thể đang cố dọn dẹp đồ đạc để che giấu điều gì đó. Những đoạn phim quay chậm này đã gây ra cuộc tranh luận sôi nổi trên mạng. Đây có phải là cảnh dàn dựng để quảng bá cặp đôi, hay là sự thể hiện chân thành cảm xúc của họ? Vượt ra ngoài những diễn giải mang tính giải trí và những lời đồn thổi, liệu chúng ta có thể sử dụng một công cụ lý trí hơn, tâm lý học biểu cảm vi mô, để xuyên thấu màn sương mù cảm xúc này? Giải mã biểu cảm vi mô, đó là đọc suy nghĩ khoa học hay là diễn giải quá mức? Khái niệm về biểu cảm vi mô lần đầu tiên được nhà tâm lý học người Mỹ Paul Ekman nghiên cứu và phổ biến một cách có hệ thống. Theo nghiên cứu của ông, việc biểu hiện một số cảm xúc cơ bản, vui vẻ, buồn bã, giận dữ, ghê tởm, ngạc nhiên và sợ hãi, là phổ biến ở các nền văn hóa khác nhau. Những biểu cảm ngắn ngủi này, đặc trưng bởi sự co cơ mặt không đủ, thường kéo dài chưa đến nửa giây, và có thể ngắn đến 1/25 giây. Chúng rất khó để người quan sát nhận ra, và ngay cả người thể hiện biểu cảm đó thường cũng không nhận thức được điều đó. Tuy nhiên, khi cố gắng sử dụng biểu cảm vi mô như đọc suy nghĩ, chúng ta phải nhận ra giới hạn về độ tin cậy của chúng. Mặc dù nghiên cứu của Ekman và cộng sự đã chứng minh tính khách quan của biểu cảm vi mô trong việc xác định các loại cảm xúc cơ bản, nhưng vẫn còn một sự khác biệt quan trọng. Biểu cảm vi mô có thể cho biết loại cảm xúc nhưng không thể trực tiếp xác định nguyên nhân cụ thể gây ra nó. Khi quan sát biểu hiện ghê tởm, chúng ta không thể khẳng định chắc chắn liệu đó là do nội dung lời nói của người kia, thức ăn trước mặt họ, hay do yêu cầu công việc. Quan trọng hơn, có một khoảng cách đáng kể giữa cảm xúc đơn giản và cảm giác, ý định phức tạp, như sự thu hút hoặc yêu thích. Nghiên cứu khoa học cho thấy việc nắm bắt chính xác các biểu cảm vi mô đòi hỏi một phương pháp bao gồm 3 chiều, không gian, thời gian và bối cảnh. Về không gian, lông mày ở vùng mặt trên là dấu hiệu báo trước của cảm xúc, đôi mắt ở vùng giữa khuôn mặt dễ dàng bộc lộ cảm xúc thật nhất, và những thay đổi tinh tế về độ căng của môi ở vùng mặt dưới có thể phân biệt giữa sự ghê tởm và khinh miệt. Về thời gian, khoảng thời gian vàng để quan sát các biểu cảm vi mô là từ 1/25 đến 1/5 giây sau khi biểu cảm xuất hiện, đặc trưng bởi sự khởi phát đột ngột, thời gian ngắn và sự biến mất nhanh chóng. Về bối cảnh, cần phải đưa ra đánh giá toàn diện dựa trên môi trường, sự khác biệt cá nhân và tính liên tục của cảm xúc. Cần phải làm rõ rằng tất cả các phân tích tiếp theo đều là những diễn giải toàn diện và suy luận dựa trên sự thừa nhận những hạn chế này và kết hợp với các bối cảnh cụ thể, chứ không phải là những kết luận tuyệt đối. Điều chúng ta đang cố gắng thiết lập là một khuôn khổ quan sát, chứ không phải là cơ sở để phán xét. Giải mã chuyên sâu, những hiểu biết tâm lý từ 3 khoảnh khắc biểu cảm vi mô. Biểu hiện thay đổi tức thì, một tâm lý phòng thủ chống lại nhãn mác anh chị em ruột. Có một chi tiết thú vị trong phim, khi Bạch Lộc ứng khẩu một câu nói đùa kiểu như anh ấy là anh họ tôi, người xem nhận thấy một sự thay đổi tinh tế trong biểu cảm của Vương Hạc Đệ khi phim quay chậm. Từ nụ cười ban đầu đến một khoảnh khắc tạm dừng ngắn ngủi, có thể kèm theo một cái nhớn mày hoặc khóe miệng hơi mím lại. Khoảnh khắc thay đổi nét mặt thoáng qua này rất đáng để phân tích tâm lý sâu sắc. Từ góc độ lý thuyết cơ chế phòng vệ, sự thay đổi nhanh chóng trong biểu cảm này có thể phản ánh sự khó chịu nhất thời hoặc sự phản kháng đối với việc coi mối quan hệ như người thân, hay hạ thấp mối quan hệ đó. Trong các cơ chế phòng vệ tâm lý, khi các cá nhân đối mặt với những định nghĩa bên ngoài không phù hợp với nhận thức về bản thân, họ thường vô thức tạo ra một phản ứng tự vệ. Sự thay đổi ngắn ngủi trong biểu cảm của Vương Hạc Đệ khi nghe thấy từ anh em họ dường như cho thấy rằng trong tâm trí anh ta, mối quan hệ giữa hai người có thể đã vượt qua phạm trù huyết thống đơn thuần. Phản ứng này phản ánh sự kháng cự tâm lý vô thức mà mọi người trải nghiệm khi đối mặt với những định nghĩa về mối quan hệ không phù hợp với sự hiểu biết mà họ tự nhận thức được. Khi các định nghĩa bên ngoài mâu thuẫn với những nhận thức nội tại tiềm ẩn, nó có thể gây ra sự bất hòa nhận thức. Một sự khó chịu có thể biểu hiện một cách vô thức thông qua các tín hiệu phi ngôn ngữ.
So với những phản ứng tự nhiên của Vương Hạc Đệ khi tương tác với người khác trong các chương trình giải trí khác bằng những thuật ngữ như anh chị em hay bạn bè, sự thay đổi tinh tế trong biểu cảm của anh ấy khi đối mặt với nhãn hiệu anh chị em ruột dường như đặc biệt bất thường, có khả năng tiết lộ một nhu cầu tâm lý để bảo vệ lãnh thổ tâm lý của bản thân và chống lại việc bị gò bó trong một khuôn khổ quan hệ cố định. Ánh mắt yêu hãnh, bằng chứng phi ngôn ngữ về bản sắc xã hội và sự kết nối cảm xúc. Một loạt các cảnh quay được bàn luận nhiều lần khác xuất hiện khi Bạch Lộc thể hiện khả năng hoặc nhận được sự công nhận, khi Bạch Lộc hoàn thành xuất sắc một nhiệm vụ hoặc thể hiện những phẩm chất độc đáo. Một số người quan sát mô tả ánh mắt của Vương Hạc Đệ giống như một niềm tự hào chân thành, như thể đang nói, nhìn kia, cô ấy thực sự tuyệt vời. Từ góc độ biểu cảm vi mô và tâm lý học hành vi, ánh nhìn tự hào này thường bao gồm ánh mắt dịu dàng, khóe miệng cong lên và cơ mặt thư giãn, tạo nên biểu hiện của sự hài lòng và tự hào. Nghiên cứu về giao tiếp phi ngôn ngữ chỉ ra rằng việc nhìn chăm chú, dịu dàng trong thời gian dài là một trong những biểu hiện của sự thân mật. Khi ánh nhìn này luôn hướng vào một đối tượng cụ thể một cách tự nhiên, nó có thể phản ánh cảm giác đồng cảm và kết nối về mặt tâm lý. Hành vi này có thể bắt nguồn từ các cơ chế tâm lý của bản sắc xã hội và niềm tự hào đồng cảm. Khi các cá nhân nhìn nhận thành tựu hoặc điểm mạnh của người khác như những sự kiện tích cực có liên quan đến bản thân, họ sẽ cảm thấy tự hào và thích thú. Biểu hiện của bản sắc xã hội này là một biểu hiện sâu sắc của sự kết nối cảm xúc. Nếu Vương Hạc Đệ nhìn Bạch Lộc với ánh mắt như vậy, điều đó có thể có nghĩa là anh ta đã liên kết về mặt tâm lý thành tích của Bạch Lộc với chính mình, và cảm giác đồng nhất này vượt xa mức độ của đồng nghiệp hoặc bạn bè thông thường là điều đáng chú ý. Phân tích cường độ tín hiệu cho thấy những tín hiệu quan tâm tích cực liên tục và tự nhiên như vậy có trọng lượng đáng kể trong việc thiết lập độ tin cậy của các mối liên hệ thực sự. So với những phản ứng thông thường của Vương Hạc Đệ khi chứng kiến đồng đội thành công, có thể chỉ là những tràng vỗ tay hay tiếng cười, thì sự ấm áp đặc biệt chứa đựng trong ánh nhìn tự hào này nổi bật hơn hẳn. Khen ngợi quá mức một ảo tưởng tích cực và là tiền đề dẫn đến hành vi khoe khoang người yêu. Những tương tác trong cảnh quay ở nhà bếp mang đến một góc nhìn khác. Trên màn ảnh, Vương Hạc Đệ dành những lời khen ngợi bất thường cho những hành động đơn giản của Bạch Lộc. Khi Bạch Lộc chỉ việc lấy gia vị vài lần, Vương Hạc Đệ đã khen ngợi cô ấy, nói rằng cô ấy rất tháo vát và giúp đỡ rất nhiều. Đằng sau lời khen ngợi có vẻ không phù hợp này có thể là một quá trình tâm lý đáng để phân tích. Từ góc độ tâm lý học tích cực, lời khen quá mức này có thể bắt nguồn từ hiện tượng ảo tưởng tích cực trong các mối quan hệ thân thiết. Mọi người có xu hướng phóng đại phẩm chất của đối phương, thậm chí khen ngợi cả những điều nhỏ nhặt. Nghiên cứu tâm lý đã chỉ ra rằng ảo tưởng tích cực ở mức độ vừa phải thường đóng vai trò tích cực và hỗ trợ trong giai đoạn đầu và phát triển của một mối quan hệ, thể hiện ở việc phóng đại điểm mạnh của đối phương, chẳng hạn như tin rằng đối phương thông minh hơn hoặc hấp dẫn hơn thực tế. Đáng chú ý hơn nữa là hành vi này có thể chứa đựng những yếu tố cơ bản của khoe khoang người yêu, vô tình thể hiện những tương tác tích cực với một người cụ thể trong nhóm, một kiểu hành vi tuyên bố sự gắn kết và thỏa mãn niềm tự hào. Khi một cá nhân có tình cảm đặc biệt dành cho ai đó, họ có thể vô thức muốn làm nổi bật những điểm mạnh của người đó trước mặt người khác. Sự thể hiện sự thỏa mãn về mặt tâm lý này thường diễn ra một cách vô thức. Việc quan sát xem hành vi đó có đi kèm một cách tự nhiên với nụ cười du xiang, một biểu hiện chân thành của niềm vui được hình thành bởi sự phối hợp hoạt động của cơ gò má lớn và cơ vòng mắt, và liệu có xuất hiện nếp nhăn ở khóe mắt hay không, có thể dùng làm tiêu chí quan trọng để đánh giá sự chân thành của lời khen. Bởi vì sự phối hợp cơ bắp này rất khó bắt chước thông qua luyện tập có chủ đích, sự xuất hiện của các nếp nhăn nhỏ ở khóe mắt trở thành cơ sở quan trọng để đánh giá xem cảm xúc vui mừng có chân thành hay không. Tóm lại, vượt qua màn sương mù giữa tiếp thị CP và những dung cảm chân thật, chúng ta phải thừa nhận một cách khách quan rằng trong bối cảnh các chương trình tạp kỹ logic của tiếp thị cặp đôi thường chi phối câu chuyện được trình bày trên màn ảnh, khả năng của các ngôi sao chuyên nghiệp trong việc kiểm soát biểu cảm và tạo không khí trước ống kính là không thể phủ nhận. Họ có thể được thiết kế với các khuôn mẫu tương tác tiêu chuẩn để gợi lên những liên tưởng lãng mạn. Việc trình bày cảm xúc một cách công nghiệp này đã trở thành một kỹ thuật phổ biến trong sản xuất các chương trình tạp kỹ. Một số nhà phân tích chỉ ra rằng các ngôi sao hàng đầu tham gia các chương trình này có thể cần phải ký nhiều thỏa thuận, bao gồm thỏa thuận biểu diễn, miễn trừ trách nhiệm pháp lý cho các tình huống bất ngờ và cam kết thoát vai, làm mờ thêm ranh giới giữa cảm xúc chân thật và diễn xuất chuyên nghiệp. Tuy nhiên, thừa nhận thực tế này, chúng ta vẫn có thể tìm kiếm những dấu hiệu có thể vượt quá kịch bản. Chìa khóa ở đánh giá nằm ở việc quan sát sự nhất quán của nhiều tín hiệu biểu cảm vi mô, tính tự phát của hành vi và sự đồng bộ của ngôn ngữ cơ thể. Nếu ba nhóm tín hiệu, phản ứng phòng thủ, ánh nhìn kiêu hãnh và sự ngưỡng mộ thái quá, củng cố lẫn nhau và không phù hợp với bối cảnh của kịch bản tại những thời điểm nhất định, thì những nhóm tín hiệu phi ngôn ngữ này có thể làm tăng khả năng xuất hiện một trạng thái tâm lý nhất định, chẳng hạn như sự yêu thích hoặc sự gần gũi.
Từ góc độ tích hợp trong tâm lý học hành vi, nếu tồn tại một chuỗi cảm xúc, từ phản ứng phòng vệ trước những lời gán nhãn không phù hợp, đến những biểu hiện quan tâm chu đáo, đến lời khen ngợi cụ thể và chân thành, và cuối cùng là ánh nhìn tự hào và khẳng định, thì những tín hiệu phi ngôn ngữ được thể hiện một cách tự nhiên này cấu thành bằng chứng hành vi nhất quán. Điều đáng chú ý là, theo nghiên cứu trong tâm lý học biểu hiện vi mô, những tín hiệu được thể hiện một cách tự phát này, xảy ra trong trạng thái tức thời, vô thức hoặc tiềm thức, thường đáng tin cậy hơn những từ ngữ được trau chuốt cẩn thận vì chúng không dễ bị thao túng hoặc làm giả như ngôn ngữ. Tóm lại, một biểu hiện vi mô đơn lẻ hoặc một hành vi riêng biệt không thể tạo nên một kết luận chắc chắn, nhưng một nhóm các tín hiệu phi ngôn ngữ được thể hiện tự nhiên và bổ trợ lẫn nhau có thể làm tăng đáng kể khả năng xảy ra một trạng thái tâm lý nhất định. Dựa trên những quan sát hiện tại, chúng ta có thể thận trọng suy đoán rằng sự tương tác giữa Vương Hạc Đệ và Bạch Lộc có thể liên quan đến một mối liên hệ tình cảm tích cực và sự quan tâm đặc biệt vượt ra ngoài mối quan hệ đồng nghiệp thông thường. Còn về việc liệu mối liên hệ này có thuộc loại rung động lòng người hay không, nó liên quan đến một định nghĩa phức tạp hơn về cảm xúc và chúng ta nên để mỗi người xem tự đánh giá, vượt lên trên những lời đồn thổi. Điều quan trọng là hiểu được ngôn ngữ im lặng. Từ sự thay đổi biểu cảm tức thì khi bị trêu chọc về người anh em họ, đến ánh mắt tự hào trong những khoảnh khắc được khen ngợi và cả những lời tâng bốc thái quá trong các tương tác hàng ngày. Chuỗi các tín hiệu biểu cảm vi mô này cùng nhau tạo nên một bức tranh cảm xúc phức tạp. Giá trị của phân tích biểu cảm vi mô như một công cụ không chỉ nằm ở việc thỏa mãn sự tò mò của chúng ta về các tương tác của người nổi tiếng, mà còn ở việc cải thiện khả năng quan sát và tư duy logic, cho phép chúng ta hiểu được tâm lý ngay cả khi thưởng thức các nội dung giải trí. Khả năng giải thích các tín hiệu phi ngôn ngữ thực chất là một kỹ năng sống có thể áp dụng trong nhiều lĩnh vực trong cuộc sống hàng ngày. Chúng ta cũng cần phải hiểu được ý định thực sự của người khác và nắm bắt những tương tác phức tạp giữa các cá nhân. Phân tích biểu cảm vi mô cung cấp một góc nhìn cho phép chúng ta quan sát kỹ hơn những nếp nhăn tinh tế giữa hai lông mày, sự co giật nhẹ ở khóe miệng và chuyển động của mắt, từ đó hiểu sâu hơn về những tầng lớp cảm xúc phong phú của con người. Bạn có tin rằng những biểu cảm vi tế có thể tiết lộ cảm xúc thật sự không? Trong các chương trình giải trí mà bạn đã quan sát, đã bao giờ có khoảnh khắc biểu cảm vi tế nào để lại ấn tượng sâu sắc trong bạn chưa? Có lẽ, học cách hiểu những ngôn ngữ thầm lặng này là một con đường quan trọng giúp chúng ta hiểu người khác và chính mình.